Nếu bạn yêu đại dương, bạn cần nghe cái này. Tôm san hô không chỉ sặc sỡ đâu, chúng còn là những nhà vô địch nữa đó. Cùng tìm hiểu nha. Gặp tôm súng nè, một cư dân san hô bé tí hon nhưng có một bí mật cực lớn. Khi nó búng càng, nó tạo ra một bong bóng nổ to hơn cả còi tàu, hơn 200 decibel lẫn. Tiếng nổ đó đủ để làm cho con mồi choáng váng và thậm chí làm vỡ kính nữa đó. Đối với một sinh vật nhỏ xíu như vậy, nó là một cỗ máy mạnh mẽ của rắn san hô. Vậy nên lần tới khi bạn nghĩ đại dương yên tĩnh, hãy nhớ rằng có rất nhiều tiếng ồn phát ra từ những cư dân bé nhỏ nhặt đó nha.